Xin chào các bạn, chắc hẳn các bạn vẫn còn nhớ trong video đặc biệt đánh dấu tập thứ 10 của series Biểu tượng quốc gia, tụi mình đã quay về với lịch sử văn hóa Việt Nam. Và hôm nay cũng đã đánh dấu tập thứ 10 của series Biểu tượng ma thuật. Chúng mình sẽ cùng các bạn tìm hiểu về một biểu tượng và triết lý có ảnh hưởng rất lớn cho văn hóa Việt Nam nói riêng và văn hóa phương Đông nói chung. Đó chính là biểu tượng âm dương. Triết lý âm dương là một loại tư duy lưỡng phân, tức là phân chia vũ trụ thành hai phần đối lập nhưng lại hòa hợp và liên quan chặt chẽ với nhau. Âm và dương có mặt trong vạn vật của vũ trụ, từ thế giới tự nhiên cho đến đời sống của con người. Bản thân từ yin yang trong tiếng Hán ban đầu cũng là để thể hiện hai phần đối lập nhau của cùng một sự vật. Chữ yin được ghép từ bộ phụ, nghĩa là núi đất, với chữ vân, nghĩa là đám mây. Còn chữ yang cũng từ chữ phụ nhưng lại được ghép với chữ nhật là mặt trời, cùng các tia sáng đang rọi xuống. Như vậy hai chữ yin yang cùng thể hiện một ngọn đồi nhưng lại ở hai phía khác nhau, một phía có bóng râm và một phía có ánh sáng mặt trời. Trong thần thoại Trung Quốc, trước khi vũ trụ được hình thành thì khí dương và khí âm ban đầu được chứa đựng trong một quả trứng hỗn mang. Sau 1.800.000 năm, quả trứng ấy nở ra thành bàn cổ. Khí dương của quả trứng nhẹ nên bay lên cao tạo thành trời. Còn khí âm nặng nên lắng xuống tạo thành đất. Bàn cổ sợ rằng trời và đất sẽ lại dính liền với nhau nên đứng chống tay giữa trời đất trong 1.800.000 năm nữa. Mỗi ngày lại cao thêm 1 trượng cho đến khi trời đất cách xa nhau đến 9 vạn dặm. Trời và đất sản sinh ra thế giới tự nhiên. Còn nam và nữ sản sinh ra thế giới con người. Từ hai cặp đối lập đầu tiên này mà con người đã tiếp tục suy ra những cặp đối lập phổ biến khác như ngày, đêm, nóng, lạnh, cứng, mềm trong thế giới tự nhiên, cũng như mạnh, yếu, dữ, hiền, thiện, ác trong xã hội con người. Biểu tượng âm dương còn được gọi là thái cực đồ, cơ bản gồm một hình tròn chia thành hai phần bằng nhau bởi một đường uốn cong hình chữ S. Phần màu đen có một chấm trắng và phần màu trắng cũng có một chấm đen. Biểu tượng này lần đầu tiên xuất hiện là dưới thời nhà Tống do triết gia lý học Chu Đôn Di sáng tạo nên và sau đó dần dần được hoàn thiện trong các thời kỳ sau để trở thành biểu tượng mà chúng ta biết như ngày hôm nay. Nhìn chung, tất cả các đặc điểm của triết lý âm dương đều có thể quy về hai quy luật căn bản nhất và được thể hiện rất rõ ràng trong biểu tượng thái cực đồ. Thứ nhất là quy luật về bản chất của các thành tố, không có gì hoàn toàn âm hoặc hoàn toàn dương. Trong âm có dương và trong dương có âm. Lòng đất là âm, nhưng thật ra càng đi sâu vào lòng đất lại càng nóng, đó chính là dương. Nắng là dương, nhưng hơi nước lại bốc lên tạo thành mây, tiềm ẩn cho cơn mưa, đó chính là âm. Nước mềm hơn đất thì là âm, nhưng lại có tính động hơn nên lại là dương. Một người phụ nữ về mặt sinh lý là âm so với một người nam, nhưng tính cách mạnh mẽ hơn thì lại là dương. Như vậy với quy luật này, mọi thứ là âm hay dương chỉ mang tính chất tương đối. Trong đen có trắng và trong trắng có đen, không có ai hoàn toàn tốt cũng như không có ai hoàn toàn xấu. Nói một cách khác, mọi thứ đều có màu xám. Và thứ hai là quy luật về quan hệ giữa các thành tố. Âm và dương gắn bó rất chặt chẽ với nhau và luôn vận động, chuyển hóa cho nhau. Âm cực sinh dương và dương cực sinh âm. Ví dụ như cái chúng ta đang thấy là ban ngày là dương, nhưng thật ra vẫn đang chuyển động dần về ban đêm là âm. Sau cơn mưa là âm thì trời sẽ lại sáng, chính là dương. Tương tự như vậy, một người đã đạt đến đỉnh cao của sự nghiệp thì chắc chắn sẽ phải đi xuống. Nhưng một người đang ở dưới đáy của sự tuyệt vọng thì chắc chắn sẽ tìm thấy những tia hy vọng mới. Với quy luật này, ta có thể thấy sự vận động biến chuyển liên tục của vũ trụ và cuộc đời, cũng như triết lý vô thường của nhà Phật hay câu nói không ai tắm 2 lần trong một dòng sông của người Hy Lạp. Từ cùng một triết lý âm dương này, nhưng đã có hai hướng phát triển riêng biệt tại miền Bắc và miền Nam Trung Hoa, tạo thành bát quái và ngũ hành. Người Hoa Hạ ở phương Bắc đã lấy một vạch thẳng tượng trưng cho dương, một vạch đứt đôi tượng trưng cho âm, gọi âm và dương là lưỡng nghi. Từ lưỡng nghi này tiếp tục nhân đôi thành những mô hình vũ trụ số chẵn là tứ tượng và bát quái. 8 quẻ bát quái tượng trưng cho 8 loại hiện tượng của thế giới tự nhiên gồm trời, đất, núi,
đầm, lửa, nước, sấm và gió. 8 quẻ này là kết hợp với nhau thành tổng cộng 64 quẻ trong kinh dịch, thể hiện một hệ thống tư tưởng triết học của người Hoa Hạ về những hiện tượng tự nhiên và xã hội. Thái cực và bát quái trong văn hóa Trung Hoa đã được ứng dụng trong thuật bói toán, bùa phép và cũng phát triển thành môn võ Thái cực quyền, bắt nguồn từ núi Võ Đan ở miền Bắc Trung Quốc. Trên lá quốc kỳ Hàn Quốc ngày nay cũng chính là biểu tượng thái cực với hai màu đối lập đỏ và xanh, cùng với 4 quẻ bát quái tượng trưng cho sự cân bằng, hài hòa của vũ trụ và đất nước. Trong khi đó, cũng từ âm và dương, người Bách Việt ở phương Nam lại phát triển thành những mô hình số lẻ là tam tài, thiên, địa, nhân, rồi thành ngũ hành, kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, nhằm lý giải sự hình thành, tồn tại và quan hệ lẫn nhau của vạn vật trong vũ trụ. Trong ngũ hành có 2 quan hệ cơ bản là tương sinh và tương khắc. Quan hệ tương sinh tức hành này hỗ trợ giúp cho hành kia phát triển, gồm thủy sinh mộc như nước tưới cho cây tươi tốt, mộc sinh hỏa như gỗ làm nguyên liệu cho lửa cháy, hỏa sinh thổ như tro bụi làm cho đất màu mỡ, thổ sinh kim như lòng đất sinh ra kim loại, kim sinh thủy như kim loại nóng chảy biến thành thể lỏng. Còn quan hệ tương khắc nghĩa là hành này khắc chế hành kia, gồm thủy khắc hỏa như nước dập tắt lửa, hỏa khắc kim như lửa nung chảy kim loại, kim khắc mộc như kim loại chặt đứt cây, mộc khắc thổ như cây hút chất dinh dưỡng của đất, và thổ khắc thủy như đất thấm lấy nước. Trong văn hóa phương Đông nói chung và Việt Nam nói riêng, ngũ hành có tính ứng dụng rất rộng rãi trong mọi mặt của đời sống con người như phong thủy, bùa phép, y học, ẩm thực, nghệ thuật, cũng như xem bản mệnh để chọn đối tác làm ăn, chọn vợ gả chồng, sinh con đẻ cái. Đặc biệt, ngũ hành còn phát triển thành ngũ hình quyền, một môn võ thuật nổi tiếng của miền Nam Trung Quốc, có nguồn gốc từ chùa Nam Thiếu Lâm ở tỉnh Phúc Kiến. Như vậy có thể nói, triết lý âm dương cùng 2 hướng phát triển của nó là bát quái và ngũ hành, chính là tích tụ một cách đặc sắc nhất của tinh hoa vùng Đông Á. Nó thể hiện những nhận thức vô cùng sâu sắc về vũ trụ và xã hội. Vì thế mà cho đến ngày nay, nó vẫn còn có một sức ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống con người nơi đây. Mình hy vọng bạn đã hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo ở phần comment, và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Sang. Mình là Thùy Dương. Rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.